Hello, chào tất cả mọi người. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ giải bài LeetCode số 70, Climbing Stair. Và đây cũng là cái bài đầu tiên mình làm về quy hoạt động, hay còn gọi là Dynamic Programming. Mình có một cái cầu thang có n bậc. Tại mỗi thời điểm, mình có thể leo một bước hoặc là hai bước. Vậy thì mình sẽ có bao nhiêu cách để đi hết cái cầu thang này? Ở trong ví dụ 1, mình có n bằng 2, có nghĩa là mình có hai bậc cầu thang. Vậy thì mình có hai cách, hoặc là mình đi từng bước, hoặc là mình có thể đi hai bước là lên tới đỉnh. Ở trong ví dụ số 2, mình có n bằng 3, có nghĩa là mình có 3 bậc cầu thang. Vậy thì mình có những cách, mình có thể đi từng bậc, hoặc là mình đi một bước xong rồi mình đi hai bước, hoặc là mình đi hai bước xong rồi một bước. Vậy thì chung quy lại mình sẽ có 3 cách để mình leo lên cầu thang. Những cái số n này nó khá là nhỏ, mình có thể tính tay được. Nếu như n là con số lớn hơn một tí, ví dụ như n bằng 10 thì mình sẽ rất khó để mà mình tính tay. Thì để giải bài toán này, mình sẽ sử dụng quy hoạt động, hay trong tiếng Anh mình gọi là Dynamic Programming. Với quy hoạt động, mình sẽ có một cái vấn đề lớn và mình sẽ chia nhỏ những cái vấn đề này thành những cái vấn đề nhỏ hơn, mình gọi là subproblem. Và mình cũng có thể chia những cái subproblem này thành những cái vấn đề nhỏ hơn nữa, cho tới khi nào mình có thể giải quyết được những cái vấn đề nhỏ này. Sau đó mình sẽ sử dụng kết quả của những vấn đề nhỏ, mình đi giải quyết những cái vấn đề lớn hơn một tí. Và từ những cái vấn đề lớn này, mình sẽ đi giải quyết cái bài toán mà mình đang cần phải giải quyết. Thì đó chính là cái ý tưởng của quy hoạt động. Vậy thì bây giờ mình sẽ đi vô cách giải của bài này thôi. Mình sẽ lấy ví dụ n bằng 5 và vị trí hiện tại của mình y đang bằng 0. Mình sẽ có hai sự lựa chọn, hoặc là mình đi một bước tới y bằng 1, hoặc là mình đi hai bước tới y bằng 2. Nếu như mình đi bước đầu tiên là một bước thì từ vị trí y bằng 1, mình có thể đi thêm một bước nữa để đến vị trí thứ hai, hoặc là đi hai bước để tới y bằng 3. Từ nốt số 2 này mình sẽ có hai sự lựa chọn, mình đi một bước tới y bằng 3, hoặc là đi hai bước tới y bằng 4. Từ nốt số 3 này mình có thể đi một bước tới y bằng 4, hoặc là đi hai bước tới y bằng 5. Lúc này mình đang ở vị trí số 5. Tại cái nốt này mình sẽ không đi tiếp nữa mà mình sẽ dừng luôn, tại vì mình đã giải quyết được cái bài toán rồi. Tuy nhiên thì những cái nốt khác mình vẫn chưa có tới nốt số 5, mình cũng sẽ đi tiếp. Từ nốt số 3 mình có hai sự lựa chọn, hoặc là đi đến nốt số 4, hoặc là đi đến nốt số 5 luôn. Nếu như mình đi ở nốt số 4 này, mình sẽ tới nốt số 5, hoặc là mình đi hai bước tới nốt số 6. Cái số 4 này cũng vậy. Hoặc là mình đi đến nốt số 5, hoặc là mình đi đến nốt số 6. Thì nếu như mình đã chạm tới vị trí số 5, mình có thể dừng được rồi. Mình không cần phải đi tiếp. Và tại đây khi mà mình đến vị trí y bằng 6 thì mình sẽ không đi tiếp nữa. Tại vì mục tiêu của mình là đi đến y bằng 5 thôi. Nhưng mà ở đây nó đã vượt quá cái mục tiêu của mình rồi. Và ở bên cái nốt thứ hai này nó cũng tương tự. Từ những cái vấn đề lớn, mình đã chia nhỏ nó ra thành những cái vấn đề nhỏ hơn, cho tới khi nào mà mình giải quyết được những cái vấn đề nhỏ này. Ví dụ như tại đây, mình sẽ trả về cho nốt số 4. Sẽ có một cách để đi đến số 5. Nếu như mình đi hai bước thì mình sẽ đến nốt số 6. Chung quy lại mình chỉ có một cách thôi. Và từ cái vấn đề nhỏ hơn này, mình sẽ tính toán cái vấn đề tại nốt số 3 này. Thì nó sẽ có một cách để đi qua nốt số 4 và một cách để đến nốt số 5 luôn. Vậy thì mình sẽ có hai cách. Và tương tự, tại nốt số 4 này, mình có một cách. Và tại nốt số 2 này, mình sẽ có hai cách nếu như mình đi một bước và một cách nếu như mình đi hai bước. Mình sẽ có ba cách để đến nốt số 5 nếu như mình đi từ nốt số 2. Và ở đây cũng vậy. Ở bên phải mình sẽ có hai cách. Ở bên trái mình sẽ có ba cách. Ở nốt số 1 mình sẽ có 5 cách. Ở nốt số 2 này mình có ba cách. Và mình lại trả về cái kết quả mà mình đang cần tìm. Là nếu như mình đi từ y bằng 0 tới y bằng 5 thì sẽ có bao nhiêu cách? Thì mình sẽ có 8 cách. Mình sẽ có 5 cách nếu như mình đi một bước và ba cách nếu như mình đi hai bước. Cái cách vẽ như vậy là cách để mình trực quan hóa cái dynamic programming. Và cái cây này người ta gọi là decision tree. Và vì mình đang đi từ trên xuống dưới nên cách này người ta sẽ gọi là top down. Ở đây cái cây của mình có chiều cao là n. Thời gian thực thi của cái cách này sẽ bằng số nốt ở trong cái cây này sẽ gần bằng 2 mũ n. Và bộ nhớ cho cái cây này sẽ là O of n. Bởi vì tính chất của chi hồi, khi mà mình ở vị trí sâu nhất ở trong cái cây này, mình sẽ có n nốt ở trong cái stack. Mình sẽ đi định nghĩa cái hàm DFS. Và tham số của nó sẽ là vị trí hiện tại của mình, y. Mình sẽ có hai cái base case hoặc là hai cái điểm dừng. Nếu như mà y nó lớn hơn n
thì mình sẽ trả về 0. Hoặc là nếu như mình đang ở vị trí N thì mình sẽ trả về 1. Tại đây mình sẽ có hai sự lựa chọn. Hoặc là mình đi một bước y cộng 1. Hoặc là mình đi hai bước y cộng 2. Và mình chỉ việc trả về tổng số cách. Mình sẽ gọi cái hàm DFS này từ vị trí số 0. Thì đây chính là top-down approach. Time complexity của mình sẽ là O of 2 mẫu N. Và space complexity của mình sẽ là O of N. Tuy nhiên khi mà mình submit thì cái cách này mặc dù nó chạy được nhưng mà nó lại khá là chậm. Nếu như mà N là một con số lớn hơn một tí nữa, nó sẽ vượt quá cái thời gian và nó không thể nào pass hết được tất cả các test case. Mình quan sát thấy cái số 2 này của mình nó xuất hiện 2 lần. Mình đã đi tính toán kết quả cho vị trí số 2 rồi. Nhưng mà qua bên đây mình phải đi tính toán thêm một lần nữa. Vậy thì cái công việc tính toán của mình nó đang bị lặp lại. Nên là ở cái cách thứ hai này mình sẽ có một cái bộ nhớ, hoặc là mình sẽ gọi nó là một cái cache. Không chỉ ở mỗi nốt số 2 này lặp lại mà nốt số 3, số 4 này nó cũng lặp lại. Nếu như n này là một con số lớn hơn nữa thì nó sẽ có rất là nhiều nốt bị lặp lại. Nên là mỗi lần mình tính toán kết quả cho một nốt thì mình sẽ lưu trữ kết quả đó lại. Lần tới mà mình gặp một cái trường hợp y chang thì mình không phải đi tính nữa mà mình trả về kết quả luôn. Vậy thì ở đây nốt số 4 của mình nên có giá trị là 1. Mình sẽ lưu vào cái cache của mình. Nếu như mình đi từ số 4 thì mình sẽ có một cách, và từ số 3 mình có 2 cách. Mình cũng sẽ lưu vào cái cache của mình. Khi mình tính toán nốt số 2 thì mình cần kết quả của cái nốt số 4 này. Thì thay vì mà mình gọi sâu xuống nữa thì ở trong cái cache của mình đã lưu lại nốt số 4 của mình sẽ có giá trị là 1. Nốt số 2 của mình sẽ có 3 cách. Tương tự như vậy, tại nốt số 1 thì mình cần phải có kết quả của nốt số 3. Mà kết quả của nốt số 3 mình đã tính toán ở trong cái cache này rồi là bằng 2. Vậy thì mình không cần phải gọi sâu xuống nữa. Mà mình nhìn vô cái cache này và mình lấy kết quả đó ra. Nốt số 1 của mình sẽ bằng 5. Và cái nốt số 2 này cũng vậy. Thay vì mình phải đi tính thì mình đã có kết quả rồi là nó bằng 3. Thì cái nốt tại y bằng 0 của mình là sẽ bằng 8. Cái cách này người ta sẽ gọi là memoization, hoặc mình cũng có thể gọi là caching. Vậy thì thời gian thực thi của cách này sẽ là of n. Bởi vì nhờ cái cache này mà mình chỉ gần như đi qua n nốt thôi. Và mình có n vị trí, thì với mỗi vị trí mình chỉ tính toán một lần thôi. Mình đã lưu kết quả này vô cache rồi. Bộ nhớ của mình, space complexity, vẫn là of n. Bởi vì cái tính chất của truy hồi như này mình đã nói. Với cách thứ hai, mình sử dụng memoization. Mình sẽ có một cái cache. Thì ở đây nó sẽ là một cái dictionary. Nếu như mà mình đã cache cái kết quả này rồi, nếu như y mà ở trong cái cache, thì mình sẽ return cache tại y. Và trước khi mà mình trả về kết quả thì mình phải cache lại cái kết quả tại vị trí hiện tại. Là cache tại y sẽ bằng 1 cộng 2. Và thông thường cái cách mình viết thì mình sẽ thích trả về cái cache này hơn. Thì cái cách cache này cũng khá là hiệu quả. Ở đây time complexity của mình sẽ là of n. Và space complexity của mình cũng sẽ là of n. Ở trong cái cách cuối cùng của hoạt động này, thay vì mình tính toán từ trên xuống thì mình sẽ tính toán từ dưới lên. Nó sẽ gọi là bottom up, hoặc nó cũng có thể gọi là tabulation. Tại vì ở trong cách này, thay vì mình sử dụng truy hồi thì mình sẽ có một cái bảng. Như hồi nãy mình đã nói, thay vì mình đi từ số 0 cho tới số 5 thì lúc này mình sẽ đi ngược lại. Mình sẽ đi từ số 5 tính toán dần lên cho đến số 0. Nếu như mình đi quá vị trí số 5 này thì mình sẽ không có cách nào cả. Nếu như mình xuất phát từ vị trí số 5, mình sẽ có một cách đến vị trí số 5. Tại sao là một cách thì tí nữa mình sẽ giải thích sau. Từ vị trí số 4 này, mình sẽ có hai sự lựa chọn. Nếu như mình đi một bước thì mình sẽ có một cách. Nếu như mình đi hai bước thì mình sẽ không có cách nào cả, bởi vì mình đã đi qua cái vị trí n bằng 5 rồi. Từ số 4, mình sẽ có một cách. Từ vị trí số 3, mình sẽ có hai sự lựa chọn. Hoặc là mình đi một bước, có một cách. Hoặc là mình đi hai bước, có một cách. Vì chung quy lại, mình sẽ có hai cách. Từ vị trí số 2, mình sẽ có hai sự lựa chọn. Hoặc là mình đi một bước, mình có hai cách. Hoặc là mình đi hai bước, mình có một cách. Vậy thì chung quy lại mình có ba cách. Tới đây thì mình sẽ dừng lại một chút. Mình sẽ giải thích tại sao nốt số 5 này lại có một cách. Để cho thuật toán hoạt động thì cái nốt số 5 này mình phải để là số 1. Nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Nếu như mình về mặt logic
mình để cái này là số 0, vậy thì cái mảng của mình sẽ toàn là số 0 hết. Thì để cái thuật toán này nó hoạt động thì mình phải để cái base case của mình là bằng 1. Mình sẽ tiếp tục đi từ vị trí số 1, hoặc là mình có 3 cách, hoặc là mình có 2 cách. Vậy thì tổng cộng mình có 5 cách. Và đi từ vị trí số 0 mình sẽ có 8 cách. Thời gian thực thi cho cái cách này sẽ là of n. Mình có n vị trí và mình chỉ có một vòng lặp đi qua từng vị trí. Bộ nhớ của mình space complexity cũng sẽ là of n, bởi vì cái mảng này của mình có n vị trí. Tuy nhiên ở đây mình có thể tối ưu hơn nữa. Mình quan sát thấy với mỗi vị trí để tính toán kết quả cho cái vị trí đó, mình chỉ cần biết hai câu phía sau nó. Ví dụ như tại nốt số 2 này, mình chỉ cần hai cái nốt phía sau nó, chứ mình không cần những cái nốt số 5, số 6 này. Thay vì mình có một cái mảng, mình sẽ cần hai biến, mình sẽ gọi là N1 và N2. Đầu tiên N1 của mình sẽ bằng 1 và N2 của mình sẽ bằng 0. Mình đi tính vị trí hiện tại của mình là vị trí số 4 sẽ bằng 1 cộng 0 là bằng 1. Và lúc này mình sẽ dịch chuyển N1 và N2 của mình lên một đơn vị. Mình lại tiếp tục tính kết quả cho vị trí số 3 bằng cách là lấy 1 cộng 1 bằng 2 và mình lại dịch chuyển N1 và N2. Thì lúc này những cái kết quả trước, ví dụ như 0 và 1 thì mình không cần phải quan tâm, mình chỉ quan tâm N1 và N2 của mình thôi. Mình tiếp tục tính cho vị trí số 2 là sẽ bằng 2 cộng 1 là 3. Mình dịch chuyển N1 và N2 lên. Ở vị trí số 1 là sẽ bằng 5 và mình cũng lại dịch chuyển N1 và N2. Và cuối cùng vị trí đầu tiên của mình sẽ có 8 cách và dịch chuyển N1 và N2. Những cái này thì mình không có lưu lại. Và cuối cùng thì mình chỉ việc trả về kết quả đầu tiên là N1. Thì đó chính là cái cách cuối cùng của mình. Và với cách này, vì mình sử dụng hai biến N1 và N2, mình không phải sử dụng thêm một cái mảng nào cả. Bộ nhớ của mình sẽ là of one, hoặc là một cái constant. Bây giờ mình sẽ đi vào phần code thôi. Qua cái cách cuối cùng, bottom up của mình sẽ có hai biến N1 và N2 sẽ lần lượt là bằng 1 và 0. Mình sẽ có một vòng lặp for in range n. Mình chỉ cần lặp n lần, mình không sử dụng cái biến y này, nên là mình lặp xuôi hay lặp ngược nó không quan trọng. Mình đang có n1 và n2 và cái vị trí hiện tại của mình nó sẽ bằng n1 cộng n2. Vậy thì mình có thể gán lại n1 của mình sẽ bằng tổng của hai cái là bằng tổng của n1 cộng n2. Và n2 của mình sẽ gán lại là tại vị trí n1 này. Và cuối cùng mình chỉ việc return n1. Mình sẽ submit thử nhé. Như nãy mình đã nói thì time complexity sẽ là of n, bởi vì mình chỉ có một vòng lặp, và space complexity của mình sẽ là of one, là một cái constant. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn muốn luyện thêm về lead code thì có thể cân nhắc channel của mình. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.